Rồi máy 70 đang chuẩn bị lên chẹt ha các bạn. Đây có cây trà trồng của nhà nước này lên la không? Dài quá. Ủng. Rồi chiều này tranh thủ không mưa bạn, vô bão mà không mưa ha, chắc chiều nè tranh thủ rồi ra ruộng cắt luôn ha bạn, để hồi mình quay cho bạn xem luôn ha. Nổi tiếng không hả? Anh nó giặt nước ở đâu? Giặt thôi mà kia. Rồi mấy cậu lúa lên bờ hả các bạn. Rồi cái chẹt nước cái đó là hả? Ôm vô đặng cho nó ra cầu hồi nãy đó. Mèo này đó. Mình có sở hữu được đâu mà sợ. Rồi một cây nữa chuẩn bị lên nữa rồi bạn. Đó ra đó. Chỗ cây xà cừ đó ra đó. Đất này cắt rồi. Để đó ra là cắt luôn đó. Không có con trường mình á. Xe không nó khai ơi. Bánh té chứ. Không lên cùng lên chắc à. Nè dơ nha. Ồ cái này hết đến đi lái luôn hả? Bờ bự bự không mà sợ gì, bờ chà bá nữa. Trường trường rồi vô Khang, vô làm gì không dạ?
rồi lên. Rồi đi nha các bạn, ra ruộng ha. Hả? Qua trường. Trường. Wow. Chị bả hỏi bả cắt ở đâu? Ừ. Không ra kìa hỏi. Cắt luôn đó, cắt này luôn đó. Cắt này trước. Rồi đất này sập ha các bạn, trong vườn nữa bạn, sập ha. Mấy cắt tranh thủ cắt để trời mưa các bạn. Hả? Đâu quay về mới đăng nhé. Về quay mới chỉnh lại hả? Ừ. Quay video mà vô rồi mới về mới ấy lại, đâu có trực tiếp đâu. Cái gì mày hỏi mày cái hiệu gì? Sum sum. À 20. Xong đi vào cái website thì giữ bảo sập. Trong vườn này ông để ca không đi vào ấy lại sập dữ lắm. Hai cây cắt gì nữa các bạn. Rồi hẹn các bạn những video tiếp theo của mình ha. Mình sẽ quay mấy 9 phút mấy, mình xin ngắt video tại đây các bạn. Mình sẽ quay tiếp video tiếp theo các bạn. Rồi cảm ơn các bạn nha.